Xin chào các bạn. Ai trong chúng ta cũng muốn có được những cây hoa lan luôn có rất nhiều nụ hoa, cây phát triển khỏe mạnh, những nụ hoa phát triển nhiều hơn. Hôm nay tôi chia sẻ một loại phân bón mới với một cách làm rất đơn giản. Hoa lan phát triển nhanh, có rất nhiều hoa nở rộ, và với cách làm này, hoa sẽ giữ trên cành được lâu hơn, cây không bị nấm và côn trùng, hoa nở đẹp quanh năm. Thì khi các bạn chuẩn bị bón phân, chúng ta cần phải tưới nước trước. Nó sẽ giúp cho hoa lan được phát triển, và điều này rất quan trọng, vì khi chất trồng được ẩm, cây sẽ dễ dàng trao đổi chất, và nó sẽ giúp cho hoa lan của các bạn phát triển được rất nhanh. Cây sẽ bền vững theo thời gian. Và các bạn để như thế này trong 30 phút. Và cách làm này rất quan trọng, vì nó luôn giúp cho những cây hoa lan của các bạn phát triển được rất nhanh. Cây sẽ không bị héo và luôn bền vững theo thời gian. Nếu các bạn không làm cách này thì phân bón sẽ không bao giờ hấp thụ được qua rễ. Nó giúp cho những chiếc rễ phát triển và tạo điều kiện cho cây trao đổi chất được dễ hơn. Những cây rất yếu sẽ được xanh và phát triển rất tốt. Và sau 30 phút, các bạn lấy chậu hoa lan ra. Và đây là nguyên nhân làm cho hoa lan của các bạn không phát triển và không bao giờ có hoa, do chất trồng rất bận. Nó sẽ cản trở quá trình trao đổi chất của cây. Đây là cách rất đơn giản để làm sạch rễ và chất trồng, giúp cho phân bón mới được hấp thụ dễ dàng hơn. Hãy sử dụng một quả chanh. Chanh có chứa rất nhiều vitamin C và có rất nhiều khoáng chất, giúp cho hoa lan phát triển rất nhanh. Các bạn chỉ sử dụng nửa quả chanh là đủ. Và sau đó chúng ta sẽ vắt lấy nước. Các bạn sử dụng 2 lít nước. Và chúng ta hãy cho nước chanh này vào. Và cách thứ nhất, các bạn hãy dùng nó để lau và vệ sinh cho lá. Nó sẽ giúp cho những chiếc lá luôn xanh hơn, khỏe mạnh hơn. Khi hoa lan được áp dụng theo cách này,
nó sẽ không bị nấm, không bị côn trùng. Các bạn hãy dùng cách này mỗi tháng 2 lần. Và cách làm này nó sẽ giúp cho lá được phục hồi, có được màu xanh nhờ những dưỡng chất và vitamin C có trong quả chanh. Khi hoa lan của các bạn bị nấm hoặc bị côn trùng thì đây là một trong những lựa chọn rất tốt để những chiếc lá được xanh và khỏe hơn. Nó luôn hỗ trợ và giúp cho hoa lan của các bạn được xanh. Khi chúng ta sử dụng cách làm này thì cây sẽ tăng cường trao đổi chất và phân bón sẽ dễ dàng hấp thụ, vì các lỗ khí孔sẽ được mở ra. Luôn có những lựa chọn về phân bón, nhưng các bạn sử dụng cách làm này sẽ rất hiệu quả cho hoa lan phát triển. Và phương pháp thứ hai, hãy dùng nó để tưới phun sương cho cây. Các bạn nên thực hiện việc làm này vào buổi sáng, và đến chiều thì lá sẽ khô lại, hoa lan phát triển sẽ nhanh hơn. Khi những cây hoa lan yếu thì đề kháng rất kém, nhưng khi lá được sạch hơn thì cây sẽ tăng cường trao đổi chất. Và chúng ta nên dùng cách này mỗi tháng 2 lần. Các loại côn trùng như là nhện, riệp, bọ trị hoặc hoa lan bị nấm thì cây sẽ luôn được bảo vệ xanh tốt hơn. Các bạn không sử dụng loại dinh dưỡng này vào 2 ngày liên tiếp. Và các bạn chỉ được phun lên những chiếc lá này. Chúng ta không được phun vào hoa, vì cách làm này sẽ làm cho những bông hoa mau tàn. Và cách thứ ba là các bạn hãy tưới vào gốc của cây. Nó sẽ giúp cho các vi sinh vật có lợi phát triển rất nhanh. Khi các bạn sử dụng cách làm này, hoa lan sẽ không bị nấm và bộ rễ sẽ luôn được bảo vệ một cách rất tuyệt vời. Khi sử dụng những loại phân bón này, nó sẽ tạo điều kiện cho những cây hoa lan yếu phục hồi rễ rất nhanh. Các bạn có thể xen kẽ với những loại phân bón khác ở dạng lỏng như thế này thì cây sẽ rất dễ dàng hấp thụ.
và các bạn hãy để trong 20 phút. Sau đó các bạn lấy những cây hoa lan ra và hãy luôn đặt những cây hoa lan như thế này ở nơi có ánh sáng, thì nó sẽ giúp cho hoa lan của các bạn luôn phát triển được nhanh hơn. Cây sẽ luôn được khỏe mạnh, xanh tốt hơn và những cành hoa sẽ rất dài. Và những cây rất yếu luôn có được những chiếc lá xanh hơn, cứng cáp hơn. Cây hồi sinh, khỏe mạnh. Luôn có những lựa chọn phân bón, nhưng khi dùng phân bón hữu cơ, các bạn cần phải có sự kiên nhẫn. Và với cách làm đơn giản này thì những chiếc lá sẽ được xanh, mặt dưới của lá luôn khỏe mạnh hơn. Cây điều hòa, sinh trưởng rất tốt và nó giúp cho cây hồi sinh được những chùm hoa mới, phát triển nhanh. Hy vọng với những cách làm đơn giản này sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều, để chúng ta có những cây hoa lan hồi sinh, phát triển. Nó giúp cho cây luôn được xanh tốt và bền vững theo thời gian. Và hoa sẽ luôn nở nhiều, cây phát triển được khỏe mạnh hơn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.